Rừng vào ban đêm là một thế giới hoàn toàn khác. Ánh trăng yếu ớt cố gắng len lỏi qua tán lá dày đặc, tạo ra những vết sáng huyền ảo trên mặt đất. Bóng tối bao trùm, những lối đi quen thuộc biến mất, nhường chỗ cho những hình thù kỳ dị và đáng sợ. Mọi thứ trở nên bí ẩn và khó đoán, và mọi âm thanh đều trở nên lớn hơn, rõ ràng hơn. Tiếng côn trùng ra rích, tiếng lá cây xào xạc, tiếng động vật hoang dã kêu. Tất cả tạo nên một bản giao hưởng rùng rợn của bóng đêm. Hãy tưởng tượng bạn bị lạc trong bóng tối này, một mình giữa khu rừng sâu thẳm. Không có ánh sáng, không có phương hướng, chỉ có bóng tối và những âm thanh đáng sợ bao quanh. Tim đập thình thịch, mọi giác quan đều căng thẳng đến tột độ. Bạn cố gắng lắng nghe, cố gắng nhìn, cố gắng cảm nhận mọi thứ xung quanh, nhưng bóng tối quá dày đặc, âm thanh quá hỗn loạn. Đột nhiên, một âm thanh xé tan sự tĩnh lặng vốn có của màn đêm. Một âm thanh mà bạn không thể nào ngờ tới. Tiếng trẻ con khóc, một âm thanh yếu ớt, lạc lõng, nhưng lại vang vọng khắp khu rừng. Tiếng khóc ngày càng lớn, vang vọng sự đau khổ, sự tuyệt vọng. Nó như xé toạc màn đêm tinh mịch, gieo rắc nỗi kinh hoàng vào lòng người. Chạm đến lòng trắc ẩn của bạn, khơi dậy bản năng bảo vệ trong sâu thẳm tâm hồn. Bạn cảm thấy xót xa cho đứa trẻ lạc lõng, muốn tìm đến và giúp đỡ. Bản năng thôi thúc bạn đi tìm hiểu, lần theo tiếng khóc để tìm kiếm đứa trẻ đáng thương. Bạn bắt đầu di chuyển, bước vào bóng tối sâu hơn. Nhưng có điều gì đó không ổn. Một cảm giác bất an len lỏi vào tâm trí, khiến bạn chần chừ. Tiếng khóc quá hoàn hảo, gần như máy móc, thiếu đi sự tự nhiên và chân thật. Thiếu đi những khuyết điểm, những nặc nghẹn, những âm thanh vỡ vụn của một đứa trẻ thật đang sợ hãi và đau khổ. Một cảm giác ồn lạnh chạy dọc sống lưng khi bạn chần chừ, nhận ra rằng có điều gì đó rất sai trái ở đây. Giằng xé giữa lòng trắc ẩn và nỗi sợ hãi, giữa lý trí và bản năng. Bạn phải đưa ra quyết định, nhưng thời gian không còn nhiều. Đây là bí mật của rừng, một bí mật đen tối và nguy hiểm. Âm thanh đó không phải là tiếng kêu cứu, mà là một cái bẫy được giăng ra một cách tinh vi. Đó là một áo ảnh bậc thầy, được tạo ra bởi một kẻ săn mồi xảo quyệt. Được tạo ra để dụ dỗ những kẻ không cảnh giác, những con mồi yếu đuối và ngây thơ. Tiếng khóc không phải của con người, mà là một sự bắt chước hoàn hảo. Đó là tiếng gọi săn mới của một con mèo rừng. Một trong những kẻ săn mới đáng sợ nhất của khu rừng. Kẻ săn mồi này đã hoàn thiện nghệ thuật lừa dối, biến nó thành một vũ khí chết người. Sử dụng cách bắt chước để dụ con mồi đến gần, sau đó tấn công bất ngờ và tàn nhẫn. Trong lòng những khu rừng Việt Nam, nơi sự sống và cái chết luôn song hành, ranh giới giữa kẻ săn mồi và con mồi trở nên mờ nhạt, và sự sống sót phụ thuộc vào sự thông minh và cảnh giác. Ở đây, lòng trắc ẩn có thể gây chết người, và sự tin tưởng có thể là một sai lầm chí mạng. Và tiếng gọi của mèo rừng là mồi nhử tối thượng, một lời mời gọi đầy nguy hiểm. Chào mừng đến với trò chơi sinh tồn rộn người nhất của rừng xanh, nơi mà chỉ những kẻ mạnh nhất và thông minh nhất mới có thể sống sót. Mèo rừng Việt Nam, thường là mèo báo hoặc mèo rừng, là một bóng ma của rừng sâu. Nhó hơn họ, những con mèo này hòa mình vào lớp cây bụi một cách liền mạch, bộ lông đốm của chúng là lớp ngụy trang hoàn hảo. Chúng săn mỗi một mình, di chuyển im lặng trong đêm, dựa vào sự tinh ranh hơn là sức mạnh. Vũ khí đáng kinh ngạc nhất của chúng, bắt chước tiếng kêu. Bằng cách bắt chước tiếng khóc của trẻ con, chúng khai thác bản năng của cả động vật và con người. Chiến thuật tính toán này cho thấy một kẻ săn mới có trí thông minh đáng nể, không chỉ là một thợ săn, mà còn là một nhà chiến lược. Tiếng kêu kỳ lạ của mèo rừng là minh chứng cho sự thành thạo của nó trong nghệ thuật lừa dối. Nghệ thuật bắt chước trong tự nhiên là một điều nhảy tinh tế giữa kẻ săn mồi và con mồi, một trò chơi lừa dối và sinh tồn không ngừng. Mèo rừng, với sự tinh ranh và khả năng thích nghi của mình, thể hiện một ví dụ đáng kinh ngạc về hiện tượng này. Khả năng bắt chước âm thanh của mèo rừng là một ví dụ điển hình của sự bắt chước hung hãn, một chiến lược mà kẻ săn mới dùng để dụ dỗ những nạn nhân không nghi ngờ đến gần hơn. Đó là một sự lừa dối có tính toán, một màn trình diễn được mài giữa qua nhiều thế hệ thợ săn. Mèo rừng sử dụng một âm thanh tưởng chừng vô hại để dụ dỗ con mồi, một tiếng gọi mới che giấu ý định chết người của nó. Đây không chỉ là tiếng ồn ngẫu nhiên, đó là một tín hiệu được tạo ra cẩn thận để khai thác điểm yếu. Tiếng kêu của các con vật non vốn được tạo ra để kích hoạt phản ứng nuôi dưỡng, một bản năng thúc đẩy bảo vệ và chăm sóc những sinh linh yếu ớt. Tiếng gọi nguyên thủy này đã ăn sâu vào bộ não của nhiều loài, và mèo rừng đã khéo léo học cách tái tạo âm thanh này, chạm vào tận cùng bản năng làm cha mẹ để giành lợi thế.
Đó là một sự thích nghi đáng sợ, một sự biến thái của cơ chế bảo vệ của tự nhiên. Mèo rừng tái tạo tiếng kêu của con vật non với độ chính xác đáng sợ, một minh chứng cho sự thích nghi tiến hóa và khả năng săn mồi của nó. Đối với khỉ, hươu hay thậm chí là con người, âm thanh đó thường không thể cưỡng lại được, một yếu tố kích hoạt bỏ qua sự thận trọng và thu hút cảm giác đồng cảm bẩm sinh của chúng. Âm thanh tạo ra sự bối rối và kéo chúng đến gần hơn, lấn át sự cảnh giác tự nhiên và đẩy chúng vào tình thế nguy hiểm. Mèo rừng đã biến đổi một cách tài tình lòng trắc ẩn và sự tò mò, những bản năng cơ bản đó, thành những điểm yếu chết người, khai thác chính bản chất của con mồi để sinh tồn. Hành vi này không chỉ đơn thuần là bản năng, đó là một vũ khí tâm lý tinh vi, một hình thức lừa dối được hoàn thiện theo thời gian. Chiến lược săn mồi này đã được mài giũa và cải tiến qua nhiều thế hệ, được truyền lại qua dòng dõi mèo rừng. Tiếng kêu của mèo rừng không phải là những sự kiện ngẫu nhiên. Chúng có chủ ý và được tính toán, một công cụ chính xác được thiết kế để thao túng hành vi của các sinh vật khác. Đó là chìa khóa mở khóa khả năng phòng thủ của con mồi, bỏ qua bản năng tự bảo vệ tự nhiên của chúng. Trong khung cảnh khắc nghiệt của rừng rậm, sự sống còn ưu ái những kẻ có thể khéo léo thao túng nhận thức, lật ngược tình thế với những kẻ không nghi ngờ. Tiếng rụ ngủ lừa dối của mèo rừng là một lời nhắc nhở ám ảnh về nghệ thuật tàn khốc của tự nhiên, nơi sự bắt chước trở thành công cụ để sinh tồn. Ở đây, một âm thanh lẽ ra phải mang lại sự thoải mái và an toàn lại trở thành chìa khóa dẫn đến sự diệt vong của một người, một sự trớ trêu tàn nhẫn trong bản giao hưởng của tự nhiên. Trong thế giới này, ranh giới giữa lòng trắc ẩn và nguy hiểm mong manh như sợi tóc, một lời nhắc nhở không ngừng rằng về bề ngoài có thể đánh lừa. Khả năng bắt chước của mèo rừng, một kỹ năng đáng kinh ngạc mà chúng sử dụng để tồn tại và săn mồi. Đây không chỉ là một hành động vô thức, mà là một biểu hiện của sự thông minh và khả năng học hỏi đáng kinh ngạc. Không chỉ là bản năng, nó vượt xa những phản xạ đơn thuần được truyền lại qua nhiều thế hệ. Đó là bằng chứng của trí thông minh cao cấp, một khả năng nhận thức phức tạp cho phép chúng thích nghi và phát triển trong môi trường sống đầy thách thức. Con mèo phải học được những âm thanh nào thu hút con mồi, phân biệt giữa tiếng kêu vô hại và tiếng gọi mời gọi bữa ăn, luyện tập cách phát âm, hoàn thiện kỹ năng bắt chước để đánh lừa con mồi một cách hiệu quả nhất, và sử dụng nó vào đúng thời điểm khi con mồi mất cảnh giác nhất. Sự chính xác này là kết quả của quá trình học hỏi và rèn luyện không ngừng. Nó chờ đợi sự im lặng, quan sát và lắng nghe mọi biến động nhỏ nhất trong môi trường xung quanh. Chọn đúng chỗ, vị trí có lợi nhất để ẩn nấp và tấn công bất ngờ, và đặt bẫy bằng âm thanh, tạo ra những tiếng động quen thuộc để dụ con mồi đến gần. Đây là tư duy chiến lược, một kế hoạch săn mới được tính toán kỹ lưỡng, không chỉ dựa vào sức mạnh, mà còn cả sự khéo léo và thông minh. Không chỉ là phản ứng đơn thuần, đó là một chuỗi các hành động phức tạp, được điều khiển bởi trí thông minh và khả năng thích nghi. Một số con mèo học bằng cách quan sát mẹ của chúng. Những bài học quý giá được truyền lại qua nhiều thế hệ. Những con khác khám phá ra mánh khóe thông qua thử và sai, một quá trình học hỏi đầy gian nan, nhưng cũng vô cùng hiệu quả. Khả năng thích nghi là chìa khóa, giúp chúng tồn tại và phát triển trong môi trường luôn thay đổi. Con mồi tiến hóa thì kẻ săn mồi cũng phải như vậy. Cuộc đua tiến hóa không ngừng nghỉ giữa kẻ săn mồi và con mồi. Tâm trí của mèo rừng, một bộ não nhỏ bé nhưng chứa đựng sức mạnh tiềm ẩn, là sự pha trộn giữa bản năng và học hỏi, một sự kết hợp hoàn hảo giữa những gì được thừa hưởng và những gì được khám phá, khiến nó trở thành một thợ săn đáng gờm, một kẻ săn mồi nguy hiểm và khó lường. Trong rừng, trí tuệ thường vượt trội hơn sức mạnh. Sự thông minh và khéo léo có thể đánh bại sức mạnh cơ bắp. Mèo rừng chiến thắng bằng cách đánh lừa con mồi, sử dụng trí thông minh để vượt qua những khó khăn và thử thách, biến nhận thức thành vũ khí chết người nhất của nó. Mọi giác quan đều được sử dụng một cách tối đa để phát hiện và tấn công con mồi. Đây là thiên tài thực sự của kẻ săn mồi thầm lặng trong rừng, một bậc thầy trong nghệ thuật săn bắn và sinh tồn. Mèo rừng không chỉ là một kẻ săn mồi xảo quyệt, nó còn rất quan trọng đối với sự cân bằng của rừng. Bằng cách săn chuột và chim, nó giữ cho số lượng quần thể được kiểm soát, ngăn chặn sự sụp đổ sinh thái. Sự hiện diện của nó định hình hành vi của con mồi, cho phép thẩm thực vật phát triển và hệ sinh thái phát triển mạnh. Mèo rừng là những chỉ số của một khu rừng khỏe mạnh. Sự suy giảm của chúng báo hiệu rắc rối cho toàn bộ hệ thống. Bảo vệ chúng có nghĩa là bảo vệ mạng lưới sự sống mà chúng hỗ trợ. Phương pháp săn mồi của chúng, mặc dù rộn người, nhưng rất cần thiết cho sự hài hòa sinh thái. Mèo rừng không phải là kẻ phản diện, mà là một nhà điều tiết, một hòn đá tàng trong tấm thảm phức tạp của rừng.
Tiếng kêu kỳ lạ của nó là một dấu hiệu cho thấy sự hoang dã vẫn đang phát triển mạnh. Đối với con mồi của mèo rừng, rừng là một thử thách đầy sợ hãi mỗi đêm. Tiếng khóc của trẻ con là một điều bất thường, một câu đố không thể cưỡng lại có thể mang ý nghĩa sống hoặc chết. Động vật con mồi chân chư, giằng xé giữa sự tò mò và thận trọng, và khoảnh khắc đó là tất cả những gì mèo rừng cần. Một số con học cách nhận ra mánh khóe, truyền lại kiến thức qua các thế hệ. Sự sống còn là một cuộc chạy đua vũ trang, kẻ săn mồi và con mồi bị khóa trong một chu kỳ thích nghi. Tiếng gọi của mèo rừng là sự phản bội tối thượng, biến sự ngây thơ thành vũ khí. Trong rừng, nhận thức là tất cả, một sai lầm có thể gây chết người. Mỗi đêm, bạn giao hưởng của sự sống và cái chết vẫn tiếp diễn, được định hình bởi sự lừa dối và sinh tồn. Tiếng kêu ám ảnh của mèo rừng là một biểu tượng của sự bí ẩn vĩnh cửu của tự nhiên, nhưng những thợ săn bạc thầy này đang đối mặt với những mối đe dọa nghiêm trọng. Nạn phá rừng và buôn bán trái phép đang đẩy chúng đến bờ vực tuyệt chủng. Bảo vệ mèo rừng có nghĩa là bảo tồn toàn bộ hệ sinh thái và những bí mật mà chúng nắm giữ. Bảo tồn đòi hỏi hành động, bảo vệ môi trường sống, chống lại nạn săn trộm và giáo dục cộng đồng. Bằng cách cứu mèo rừng, chúng ta bảo vệ mạng lưới sự sống phức tạp của rừng. Hãy để tiếng rù ngủ kỳ lạ của chúng nhắc nhở chúng ta về vẻ đẹp và sự mong manh của thế giới hoang dã. Câu chuyện của rừng chưa kết thúc nếu chúng ta chọn giữ cho tiếng nói của nó tồn tại.